Giết chết nó. Giết chết nó đi. Lúc bạn muốn giết người, cùng lắm bạn chỉ là một tên hung thủ. Hung thủ thì phải bình tĩnh. Có gì sai lầm là chuyện đương nhiên. Dù sao tôi cũng không ngờ được, tôi đã nhìn sót một chữ. Mày thì gặp thằng mù à. Bớt người ta cứu tôi. Bớt người ta. Không ai ngờ được, nhiệm vụ đầu tiên của thằng Lạc quả nhiên nó hoàn thành. Hơn nữa còn rất là hướng thân. Nhưng mà cái giá mà tôi phải trả cũng không ít. Vết thẹo trên môi của tôi, nó vĩnh viễn kêu tôi phải chú ý tôi là một kẻ xấu. Ít ra ba của tôi cũng nghĩ vậy. Kiếm được rồi bên kia kìa. Thì ra tôi và ba của tôi đi có một điểm cộng đồng, chỉ có một con đường thôi. Và cái lần đó là lần cuối cùng tôi nhìn thẳng mặt ba của tôi. Ánh mắt của ba tôi vĩnh viễn không thể quên. Mười mấy năm nay, mỗi khi tôi lén trở về nhà, tôi đều phải đi qua con đường này. Nhưng mà tôi không nhìn thấy ánh mắt ngày xưa nữa. Thiếu nợ người ta đi trả nợ thì được rồi. Nhưng nếu như bạn thiếu nợ của người nhà, và nợ đó là tình cảm, tình cảm đối với tôi mà nói là một điều thiếu sót nhất. Cho nên tôi chỉ có thể dùng tiền mặt, mong là có thể đền bù được cái gì đó. Mỗi lần tôi nhìn thấy ba tôi đổi bàn ghế mới hoặc là trang trí lại căn nhà, tôi cảm thấy phấn khởi đặc biệt. Cũng giống như tôi đối với gia đình có ra một chút sức. Những gì đã bỏ ra rồi thì khó thu lại được, nhất là tình cảm. Cho nên tôi quyết định đi hoài niệm lại cái hộp cá. Tôi thì không ngờ cô vẫn còn chờ Timmy. No, I'm not. I am still single. Không lẽ bào người di cá của Timmy thì có hiệu quả như vậy? No, I'm single. Tôi thì thấy có một chút nóng nảy, định nói cho cô biết, kêu cổ đừng có chờ nữa. Anh không tới nữa đâu, anh đáng để cho cô chờ sao? Thực ra cô là cô gái dễ thương lắm, lại là người tốt. Có đạo nào lại không thích cô? Tôi cũng thích cô nữa. Lần đầu tiên gặp cô thì tôi đã yêu cô, Tuyết à. Tuyết, Tuyết, em thì hấp dẫn quá. Cho dù bộ phận nào trên cơ thể của em hay là góc độ nào trên cơ thể của em cũng đều hấp dẫn anh. Hi, chào mắt. Hai người cứ tiếp tục đi, cứ coi như là tôi không có. Em cho cổ vô nhà. Tôi tưởng là anh thích chơi kiểu này.
Hey, anh kêu tôi ăn mặc như vậy, đánh cái mặt đen từ lùi, thì ra là giả dạng của hả? Cô vô đây bao lâu rồi? Tôi vô bao lâu thì cổ vô bấy lâu. Ê, tôi có chuyện muốn nhờ anh giúp tôi. Làm cảnh sát có thể làm thêm việc hay không vậy? Tôi sẽ trả tiền cho anh, nhưng mà phải bớt chút đỉnh. Dạ, nếu anh có hứng thú thì tới bệnh viện kiếm tôi không cần làm phiền hai người nữa. Bye bye Tuyết. Nếu biết cô tới tôi đâu có cần làm nhiều việc như vậy. Cảm ơn cô. Anh đã quên tên của tôi. Tôi đã nói anh thích tôi rồi mà. Bình thường thôi, đừng có ngại mà, tôi thấy quen rồi. Tôi muốn nói cho cô biết, có nhiều gì cô thấy hay là cô nghe cũng chưa chắc là thiệt đâu. Tôi hiểu. Nhưng mà hồi nãy tôi thấy hai người như vậy, tôi thấy rất là phấn khởi. Nếu sau này tôi thích anh thiệt, mình có thể thử qua hay không vậy? Nhưng bây giờ tôi không có phiếu, anh dùng thế thân đỡ đi. Tặng cho anh nè. Đối với sự tàn bạo chà đạp lòng yêu thương của tôi cần quyết định thực hiện hành động lớn nhất của thế kỷ này. Đó là tiêu diệt tất cả những hộp cá sa tiêu. Trong lòng cô Tuyết chỉ có hai chuyện là quan trọng nhất. Một là em trai của cổ, hai là tiền. Phục vụ từ thiện là một phần công vụ từ thiện, còn phải nói nữa sao? Đương nhiên là tham tiền lương cao. Cô khách tới, anh không có sao đâu. Chú có chết sớm như vậy, không cần biết như thế nào, coi thứ thiệt này cho đã đi. Tôi nha, cả cấp 5 cũng có nữa. Hy vọng có một hôm cô có thêm một chuyện nữa để trong lòng, chính là tôi. Ráng lên. Tôi là Sơ Maria. Cậu là bạn của cô Tuyết hả? Đúng rồi, đây là phó đi từ giả đó. Không ngờ trong bệnh viện cũng náo nhiệt thiệt. Không phải rời khỏi chỗ này. Cậu Ronaldo đó, tế bào cancer của cậu đã lan tràn khắp thân thể của cậu rồi. Tin rằng không bao lâu cậu sẽ rời xa chúng ta. Cái phó đi này do cô Tuyết tổ chức. Cô Tuyết nói người tới rất nhiều, khi đi cũng phải cho vui vẻ. Cậu đừng có nói nha, rất là thần kỳ. Lý trí con người thì khó nói lắm. Có rất nhiều người bệnh nhân lúc mới vô đây thì đã thấy họ không được rồi, nhưng mà cũng có thể kéo dài. Chờ cô Tuyết vô đây làm phó đi để cho cậu được vui. Schneider, nửa hiệp trước chưa có xong thì nó làm biến rồi. Mình phải phạt ảnh hát chung với tôi. Có lẽ cô đã học ở trường học y tá. Cô không phải là y tá, cô cũng đã từng là bệnh nhân trong bệnh viện, cho nên cô hiểu rõ những cần thiết của bệnh nhân hơn chúng tôi. Chừng nào cô trở về đây là người dễ dụ tiếp tay với chúng tôi cũng như người trong một gia đình. Schneider, anh sao hả? Qua xe cứu thương đi. Kia xe cứu thương kìa. Schneider, anh đã chết rồi. Anh đi sớm hơn chúng tôi một chút, đi tới một thế giới rất là vui vẻ. Anh tới đó dành chỗ với chúng tôi trước, hay là mình cùng nhau chúc phúc cho anh đi. Xin anh đừng có quên chúng tôi. Còn nữa, anh không có được nghịch ngợm nữa. Mình không có thể thua ảnh được. Hãy cố gắng đá luôn nửa trận sau.
Cho tôi thêm một chút thời gian nữa đi. Ronaldo thật ra thích chơi bóng đá, luôn cả nằm mơ cũng nghĩ tới World Cup. Sau đó nghe má tôi nói ảnh làm việc cho một công ty lớn, nhưng làm ngày làm đêm, cực khổ tới nỗi sinh ra chứng bệnh này. Anh lo sợ để lại ba má cho người nhà. Cuối cùng anh lấy nguyên số tiền dành dụm của ảnh. Anh mua hết cả trận đá Âu Châu. Bây giờ tiền trúng được đủ cho gia đình anh sống suốt đời. Ronaldo vĩnh viễn rất là mê đá banh. Má của ảnh hy vọng chúng tôi mở cái party này để cho anh được đạt tâm nguyện, được lập tức cầu diện. Người ra đi chưa chắc đau khổ, người ở lại mới là đau khổ. Tôi lo cho em trai của tôi nó không còn ở đây nữa. Thật ra cô có bệnh gì? Là chứng bệnh ra đi bất cứ lúc nào. Tôi là một người hiếm có nhất được bước ra khỏi bệnh viện. Có trầm trọng không? Phải coi nỗi lòng. Không biết tới chừng đó ai sẽ mở party cho tôi. Không có sao, tôi không có sao đâu. Có phải tôi dễ thương lắm hay không? Nhiều người thích tôi lắm, có phải không? Anh tới có phải chịu hứa giúp cho tôi hay không? Thì tôi cũng giống như cô, không làm không đâu. Mình nói cảm tình mà. Trời mất, anh cũng thích tôi mà. Bớt một chút đỉnh đi. Cô muốn tôi giúp cô chuyện gì? Không bao lâu anh sẽ biết. Tôi xuống xe trước. Việc mà cô kêu tôi giúp thì ra là chuyện của em trai cổ. Lần này đã hứa rồi, muốn từ chối cũng khó. Bởi vì không bao lâu phiền phức đã tới. Nếu tôi dám tới đây, đương nhiên là có người chống lưng tôi. Nói ra tôi chỉ sợ anh hết hồn. Nếu mà không hồn thì đừng có phá em trai của tôi nữa. Có người chống lưng thì ra thanh toán với tôi hả? Vậy thì sao? Tôi có chịu á, đám nhóc cũng không chịu mà. Người đông mà ăn hiếp một đứa con gái, đám nhóc của anh cũng không có nể anh đâu. Hả? Hả? Muốn tôi thương hại hả? Tôi không có mềm lòng đâu. Tôi chỉ biết em gái của chị bị người ta ăn hiếp thôi. Em gái của anh hả? Đáng đánh. Nói chửi em kìa anh hai. Còn nói hèn hạ, bắt cá hai tay. Anh không thấy đó, nó đánh em kìa anh hai. Thằng hiếp anh hai à? Nó đánh anh kìa rồi. Chết luôn nè. Người ta ăn hiếp em gái của anh thì anh đánh người ta. Còn người ta ăn hiếp em trai của tôi đánh lại không được sao? quay người đẹp, cứ tiếp tục vậy hoài không có đẹp đâu nha. Nếu như anh của tôi bắt cá hai tay, anh sẽ làm như thế nào? Anh hai, anh phải làm cho em hết giận nha. Tại em hèn hạ thôi đó mà. Từ chút nhục nhã vào thân. Người đẹp, vừa rồi của tự thí dụ hay là kêu gợi tôi gì hả? Anh không phá em trai của tôi nữa. Nếu anh nói sao thì sao đi. Coi tôi là con nít 3 tuổi hay sao? Tưởng như vậy là dụ được tôi hả? Nhưng mà cô gan dạ, cô hay lắm. Tôi rất thích cá tánh của cô. Nhưng nếu cô muốn xuống đài, một điều kiện. Đơn giản vậy sao? Uống hết cho tôi. Hả? Một là cô chịu khổ, hai là em trai cô chịu khổ. Cô nghĩ là đi. Uống đi.